Một người phụ nữ đang ngồi trước cửa phòng cấp cứu, trong tay cầm tờ giấy ghi số tiền viện phí. Cô không còn tiền, không còn tài sản để bán, và người duy nhất bước tới nói, chị cứ lo cho anh ấy, tiền để em tính, lại chính là người mà 3 năm trước cô từng tuyên bố. Từ nay, tôi không có người em chồng này. Chào mừng bạn quay lại với Góc của Út. Chúc bạn có giây phút thư giãn khi nghe truyện và đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh và để lại ý kiến nhé. Và bây giờ, hãy cùng Út vào truyện. Đêm hôm ấy, trước cửa phòng cấp cứu, Hạnh ngồi bó gối trên chiếc ghế nhựa lạnh ngắt. Hai bàn tay cô run lên. Trên chiếc điện thoại đặt trên đùi là tài khoản ngân hàng chỉ còn hơn 3 triệu đồng. Cô mở đi mở lại con số ấy đến lần thứ 5. Như thể nhìn lâu hơn thì tiền sẽ tự nhiên nhiều lên. Nhưng không. 3.200.000. Đó là tất cả những gì gia đình cô còn lại sau hơn 1 năm làm ăn thất bại. Phía sau cánh cửa màu trắng, chồng cô, Minh, đang nằm trên bàn phẫu thuật. Bác sĩ nói, anh bị thương rất nặng. Muốn giữ được tính mạng, phải phẫu thuật ngay. Chi phí ban đầu gần 100 triệu. Những ngày điều trị sau đó còn chưa biết sẽ tốn thêm bao nhiêu. Hạnh cúi đầu, nước mắt rơi xuống mu bàn tay. Cô không dám nghĩ đến chuyện bán đất. Đó là tài sản cuối cùng của hai vợ chồng. Bán rồi, mẹ con cô sẽ sống ở đâu? Nhưng nếu không bán, Minh có thể không qua khỏi. Hạnh đang tuyệt vọng, thì nghe tiếng bước chân phía cuối hành lang. Cô ngẩng lên. Một người đàn ông mặc chiếc áo sơ mi đơn giản đang đi về phía mình. Hạnh nhận ra ngay. Là Quân, em trai của Minh, cũng là người mà cách đây chưa lâu chính miệng cô từng nói. Từ nay tôi với chú không còn là chị dâu em chồng gì nữa. Quân đứng trước mặt Hạnh. Anh không trách móc, không nhắc lại chuyện cũ. Chỉ hỏi, bác sĩ nói sao rồi chị? Hạnh nghẹn giọng. Cần tiền phẫu thuật. Bao nhiêu? Trước mắt, gần 100 triệu. Quân im lặng vài giây. Sau đó anh lấy điện thoại ra. Chị cứ làm thủ tục cho anh Minh đi. Hạnh nhìn anh. Còn tiền, em lo. Cô sững người. Quân nhìn về phía cánh cửa phòng cấp cứu. Đất thì đừng bán. Sau này anh Minh khỏe lại, anh ấy còn phải có chỗ mà làm lại từ đầu. Hạnh không nói được gì. Cổ họng cô nghẹn cứng. Bởi cô biết, số tiền Quân chuẩn bị đưa ra không phải tiền từ trên trời rơi xuống. Đó là tiền anh từng mất nhiều năm mới kiếm được. Và cũng chính số tiền ấy, 3 năm trước, cô từng nhất quyết không cho Quân vay, chỉ vì 250 triệu đồng. Một số tiền đã khiến hai người từ người một nhà trở thành người dưng. 3 năm trước, Hạnh mới 26 tuổi. Cô lấy Minh được gần 3 năm và có một cậu con trai nhỏ. Những ngày đầu làm dâu, Hạnh cũng từng là một cô gái khá dễ gần. Ít nhất Minh vẫn nghĩ như vậy. Anh từng nói với bạn, vợ tao hơi nóng tính thôi, chứ sống với nhau lâu rồi sẽ hiểu. Nhưng chính Minh cũng không ngờ cái gọi là hơi nóng tính ấy sau này lại trở thành nguyên nhân khiến gia đình anh nhiều lần rơi vào cảnh khó xử. Nhà bà Lan nằm cuối một con đường đất nhỏ. Một căn nhà cấp 4 cũ. Phía trước có khoảng sân rộng. Sau nhà là mảnh vườn trồng vài cây ăn quả. Bà Lan sống một mình từ ngày chồng mất. Hai người con trai của bà là Minh và Quân đều đã trưởng thành. Minh hơn Quân 4 tuổi. Minh làm công nhân kỹ thuật ở khu công nghiệp cách nhà gần 20 cây số, còn Quân làm xây dựng. Thu nhập của hai anh em không quá cao, nhưng cuộc sống trước đây khá yên ổn, cho đến ngày Hạnh về làm dâu. Ban đầu, bà Lan thương con dâu. Hạnh không phải người lười biếng, nhưng cô có một suy nghĩ rất rõ. Lấy chồng rồi thì phải có một cuộc sống riêng. Cô không thích cảnh mẹ chồng để ý chuyện mình ngủ lúc mấy giờ, ăn gì, đi đâu. Càng không thích việc bà Lan thỉnh thoảng bước vào phòng nhắc. Con đừng để quần áo trên ghế, bữa tối con phụ mẹ nhặt rau nhé. Cuối tuần nếu rảnh thì về quê cùng mẹ. Với bà Lan, đó chỉ là những câu nói bình thường của một người mẹ. Nhưng với Hạnh, chúng giống như những sợi dây vô hình. Càng ngày càng khiến cô cảm thấy mình không được tự do. Một buổi tối, Hạnh nói với Minh, em muốn ra ở riêng. Minh đang ăn cơm thì dừng đũa. Nhà mình có chật đâu.
Không phải chuyện chợt. Thế chuyện gì? Hạnh đặt bát xuống. Em muốn hai vợ chồng tự quyết định cuộc sống của mình. Minh nhìn vợ. Ở với mẹ thì không tự quyết định được à? Anh biết em nói gì mà. Anh không biết. Hạnh im lặng. Một lúc sau cô mới nói, em không muốn ngày nào cũng phải nhìn sắc mặt mẹ. Minh thở dài. Mẹ có làm gì em đâu. Không làm gì mới khó nói. Nhưng em cứ có cảm giác mẹ luôn nghĩ em chưa đủ tốt. Minh nhìn vợ hồi lâu. Anh thương Hạnh, nhưng anh cũng thương mẹ. Và ngay lúc đó, anh chưa biết rằng mình sẽ phải lựa chọn giữa hai người phụ nữ quan trọng nhất trong đời nhiều hơn một lần. Một tuần sau, chuyện ra riêng được nhắc lại. Lần này Hạnh đưa ra một đề nghị khác. Hay là mình lấy căn nhà của bà nội? Mình ngẩng đầu. Nhà bà nội? Ừ, nhà đó mẹ đang quản lý, thì mẹ vẫn còn nhà dưới quê. Với lại căn nhà ấy, để không cũng chẳng làm gì. Minh lắc đầu. Không được. Vì sao? Đó là nhà của bà. Thì nhà của bà nhưng giờ có ai ở đâu? Sau này chẳng phải cũng để lại cho con cháu sao? Nhưng chưa đến lúc. Hạnh cười nhạt. Anh lúc nào cũng nghĩ cho mẹ. Minh không đáp. Câu nói ấy khiến anh khó chịu. Nhưng cuối cùng anh vẫn mềm lòng. Bởi Hạnh đang mang thai. Anh không muốn vợ phải sống trong cảm giác bí bách. Anh tìm gặp mẹ. Bà Lan nghe con trai nói xong thì im lặng rất lâu. Sau cùng bà chỉ hỏi, con thật sự muốn ra riêng? Vâng, vậy thì mẹ đồng ý. Minh ngẩng lên. Thật cả? Ừ. Bà Lan nhìn con trai. Nhưng căn nhà đó không phải chỉ cho một mình con. Sau này mẹ còn phải tính cho cả Quân. Minh gật đầu. Con hiểu. Bà Lan không biết rằng câu nói ấy sẽ trở thành một nút thắt rất lớn trong gia đình mình. Bởi vài tháng sau, Hạnh sẽ không còn muốn ra riêng nữa. Cô muốn có hẳn căn nhà ấy. Và để giữ lấy điều mình muốn, cô sẵn sàng đẩy người em chồng ra khỏi cuộc sống của mình. Nhưng Hạnh cũng không biết rằng 3 năm sau, chính người đàn ông ấy sẽ là người duy nhất đủ khả năng cứu chồng cô khỏi cửa tử. Còn lúc này, trong căn nhà nhỏ cuối con đường đất, không ai biết trước được những chuyện sắp xảy ra. Bà Lan vẫn nghĩ mình chỉ đang giúp con trai có một cuộc sống ổn định. Mình vẫn nghĩ chỉ cần vợ chồng mình ra ở riêng thì mọi chuyện sẽ tốt hơn. Quân vẫn tin rằng anh em ruột thịt, dù có sống khác nhà, cuối cùng cũng sẽ luôn tìm về với nhau. Chỉ có Hạnh. Hạnh nhìn căn nhà trước mặt và nghĩ đến một điều khác. Nếu đã có cơ hội, tại sao cô không giữ lấy nó cho gia đình mình? Và đó chính là lúc những rạn nứt đầu tiên bắt đầu xuất hiện. Sau khi bà Lan đồng ý cho Minh và Hạnh chuyển ra căn nhà cũ của bà nội, Hạnh vui ra mặt. Cô bắt đầu lên danh sách những thứ cần mua. Một chiếc tủ lạnh mới, một bộ bàn ghế, rèm cửa, giường ngủ, tivi, rồi cả chiếc máy giặt mà trước đây cô vẫn nói với Minh rằng đợi có nhà riêng rồi mua cũng chưa muộn. Minh nhìn tờ giấy dài kín chữ, không nhịn được cười. Em định biến căn nhà cũ thành khách sạn đấy à? Hạnh ngẩng lên. Nhà của mình thì phải làm cho tử tế chứ. Minh khựng lại. Nhà của mình? Ừ. Nhà của bà nội mà. Mình đang chỉ là ở tạm. Hạnh hơi cau mày. Mẹ cho vợ chồng mình ở thì cũng gần như nhà mình rồi còn gì. Minh không muốn tranh luận. Anh chỉ cười rồi cúi xuống tiếp tục ăn cơm. Nhưng Quân ngồi đối diện lại nhìn Hạnh một lúc. Anh không nói gì. Đợi đến khi Hạnh đi vào bếp, Quân mới khẽ hỏi anh trai. Anh định ở đó lâu không? Minh đáp. Chắc vài năm. Quân gật đầu. Vậy cũng được. Nhưng sau này nếu mẹ muốn lấy lại nhà thì anh chị. Anh biết. Minh vỗ nhẹ vào vai em. Đừng lo. Nhà của bà, mẹ có quyền quyết định. Quân không nói thêm. Anh tin anh trai mình. Và anh cũng tin chị dâu sẽ hiểu chuyện. Chỉ là anh đã nhìn nhầm. 2 tuần sau, Minh và Hạnh chuyển sang nhà bà nội. Căn nhà không lớn, nhưng có sân rộng. Phía sau là một mảnh vườn nhỏ. Hạnh thuê thợ sơn lại toàn bộ tường. Cô mua thêm rèm mới, thay bộ bàn ghế cũ, lát lại nền phòng khách. Tiền sửa nhà không ít. Minh nhìn hóa đơn mà xót ruột. Em mua nhiều quá rồi. Hạnh đang chọn màu sơn liền quay lại.
Nhà này sau này cũng để cho con mình ở, có mất đi đâu đâu. Nhưng tiền này, anh kiếm tiền thì em phải biết tiêu tiền chứ. Minh cười, em nói cũng đúng, anh không biết rằng chính câu nói ấy sau này sẽ khiến anh phải trả giá. Thời gian trôi rất nhanh, Hạnh sinh một bé trai, đứa trẻ kháu khỉnh, khỏe mạnh. Bà Lan mừng lắm, ngày nào bà cũng tranh thủ sang thăm cháu, lần nào đến bà cũng mang theo thức ăn, khi thì nồi cháo gà, khi thì ít trứng. Có hôm bà mang cả mấy cân thịt, vì sợ con dâu ở cữ không đủ chất. Nhưng Hạnh lại không thích. Một buổi chiều, bà Lan vừa đặt túi đồ xuống bàn thì Hạnh nói, mẹ không cần mang nhiều thế đâu. Bà Lan cười, có gì đâu con, mẹ mua ngoài chợ rẻ mà. Nhưng nhà con không ăn hết, thì để dành. Hạnh nhìn túi thịt, để lâu lại hỏng. Bà Lan hơi khựng lại. Vậy lần sau mẹ mua ít hơn. Hạnh không nói gì. Bà Lan ngồi thêm một lúc rồi bế cháu. Đứa trẻ vừa nhìn thấy bà đã cười. Bà Lan vui đến mức mắt cũng sáng lên. Thằng bé giống bố nó ghê. Hạnh ngồi bên cạnh. Giống ai cũng được, miễn sau này nó nghe lời mẹ nó. Bà Lan bật cười. Con nói gì kỳ vậy? Con nói thật. Không khí trong phòng đang vui vẻ bỗng có chút lặng xuống. Nhưng chẳng ai nói thêm. Quân cũng thường xuyên ghé qua. Anh làm xây dựng nên công việc bận rộn. Có hôm đi ngang nhà, anh mua ít hoa quả rồi ghé vào chơi với cháu. Hạnh vốn không thích Quân. Cô luôn có cảm giác anh là người đứng giữa cô và gia đình chồng. Nhất là mỗi khi bà Lan sang chơi mà có anh ở đó. Quân lại hỏi han mẹ. Mẹ ăn cơm chưa? Mẹ có đau lưng không? Dạo này mẹ ngủ có được không? Những câu hỏi rất bình thường, nhưng Hạnh lại cảm thấy khó chịu. Cô từng nói với Minh, anh thấy không? Quân làm như chỉ mỗi câu ấy thương mẹ. Minh không hiểu, em trai anh hỏi thăm mẹ thì có gì sai? Em đâu nói nó sai. Vậy em muốn gì? Hạnh im lặng, cô không nói ra. Nhưng trong lòng cô bắt đầu có một suy nghĩ. Nếu sau này bà Lan có tài sản gì, chắc chắn Quân cũng sẽ được chia. Mà điều đó khiến cô không vui. Một buổi tối, bà Lan gọi Minh sang. Bà lấy từ trong tủ ra một tập giấy. Đây là giấy tờ căn nhà. Minh ngạc nhiên. Mẹ đưa con làm gì? Mẹ muốn nói rõ với con. Bà Lan đặt tập giấy xuống bàn. Căn nhà này là của bà nội để lại. Sau này mẹ sẽ chia cho hai anh em con. Mẹ không muốn hai đứa vì chuyện đất đai mà mất tình cảm. Minh gật đầu. Con hiểu. Con ở đây thì cứ ở. Nhưng đừng nghĩ căn nhà này đã thuộc về riêng vợ chồng con. Con biết rồi mà mẹ. Bà Lan thở phào. Vậy thì tốt. Đúng lúc ấy, ngoài cửa có tiếng động. Hạnh đứng đó. Cô đã nghe được gần như toàn bộ câu chuyện. Đêm ấy, khi về nhà, Hạnh không nói gì. Cô chờ đến lúc Minh đóng cửa phòng mới lên tiếng. Mẹ nói nhà này sau này chia cho anh với Quân à? Minh hơi bất ngờ. Anh đồng ý. Đương nhiên. Hạnh quay lại. Vậy vợ chồng mình sửa nhà làm gì? Minh cau mày. Thì mẹ cho mình ở. Ở tạm. Hạnh bật cười. Anh thấy có hợp lý không? Có gì mà không hợp lý? Chúng ta bỏ tiền ra sửa nhà, bỏ tiền mua đồ, bỏ công sức chăm sóc nhà cửa. Cuối cùng một ngày nào đó, mẹ bảo chúng ta đi, thì chúng ta phải đi sao? Minh im lặng. Không phải như vậy. Vậy là thế nào? Đây vẫn là nhà của bà nội. Hạnh nhìn chồng. Em hiểu rồi. Hiểu gì? Trong mắt anh, em và con chỉ là người ở nhờ. Câu nói ấy khiến Minh khó chịu. Em đừng nói kiểu đó. Em nói sai à? Không ai coi em là người ở nhờ cả. Nhưng quyền quyết định không nằm trong tay em. Đó là chuyện bình thường. Hạnh quay mặt đi. Với anh thì bình thường. Mình không muốn cãi nhau nên đi ra ngoài. Nhưng từ đêm hôm đó, trong lòng Hạnh đã xuất hiện một ý nghĩ khác. Cô không muốn căn nhà này chỉ là nơi mình ở nhờ. Cô muốn nó trở thành tài sản của gia đình mình. Vài tháng sau, Hạnh bắt đầu nói chuyện đó với Minh thường xuyên hơn. Hay anh nói với mẹ sang tên căn nhà cho vợ chồng mình đi. Không được. Vì sao? Vì còn Quân. Thì cho Quân phần khác. Phần gì? Đất. Minh lắc đầu. Không phải chuyện muốn chia thế nào cũng được. Hạnh nhìn chồng. Anh là con cả.
Thì sao? Anh phải có trách nhiệm với gia đình. Mình không hiểu. Trách nhiệm gì? Sau này mẹ già, dỗ dạp, họ hàng, chẳng phải đều là anh đứng ra lo sao? Có Quân nữa. Nhưng anh là anh cả. Mình im lặng. Hạnh thấy chồng không phản ứng thì nói tiếp. Anh cứ nghĩ đi. Nếu căn nhà này chia đôi, sau này Quân lấy vợ, nó sẽ đưa vợ về đây. Rồi con mình sống thế nào? Đất rộng mà. Nhưng nhà chỉ có một. Thì sau này mỗi người xây một căn. Hạnh bật cười. Anh nói nghe dễ quá. Minh bắt đầu mất kiên nhẫn. Vậy em muốn thế nào? Hạnh nhìn thẳng vào mắt chồng. Em muốn anh nói với mẹ để căn nhà này cho vợ chồng mình. Còn Quân, mẹ cho Quân chỗ khác. Em nói gì vậy? Em nói sự thật. Đó là em trai anh. Em biết. Vậy tại sao em lại nói như thế? Hạnh không trả lời. Cô chỉ nhẹ nhàng nói. Anh chọn đi. Minh sững người. Chọn gì? Giữa việc giữ căn nhà này và để sau này con mình có một chỗ ở ổn định với việc chia đều cho Quân. Căn phòng im phăng phắc. Minh nhìn vợ. Lần đầu tiên anh cảm nhận rõ ràng rằng Hạnh không còn chỉ muốn một cuộc sống riêng. Cô đang muốn giành lấy một phần lớn hơn trong gia đình anh. Và anh biết, nếu mình không giải quyết chuyện này sớm, một ngày nào đó, người phải đứng giữa hai bên sẽ chính là anh. Cùng lúc ấy, ở nhà bà Lan, Quân đang ngồi sửa lại chiếc xe máy cho mẹ. Bà Lan nhìn con trai út rồi nói, Quân này, dạ, sau này mẹ có chia đất, con đừng tranh với anh. Quân ngẩng lên. Con chưa bao giờ nghĩ đến chuyện tranh đất. Bà Lan cười buồn. Nhưng mẹ chỉ sợ sau này anh em vì đất mà mất nhau. Quân cúi xuống siết lại con ốc. Mẹ yên tâm, anh em ruột thịt, đất đai có đáng gì. Bà Lan nhìn con trai. Bà không biết rằng chỉ vài tháng nữa, câu nói ấy sẽ trở thành điều khó giữ nhất trong gia đình. Bởi khi tiền bạc và tài sản bắt đầu xuất hiện, có những người sẽ nhìn thấy tình thân, nhưng cũng có người chỉ nhìn thấy phần của mình. Sau cuộc nói chuyện hôm ấy, Minh mất ngủ cả đêm. Anh nằm quay lưng về phía Hạnh, mắt mở nhìn lên trần nhà. Bên cạnh, Hạnh đã ngủ từ lâu. Cô hoàn toàn không biết chồng mình đang suy nghĩ gì. Minh thương vợ, nhưng anh cũng bắt đầu thấy sợ. Không phải sợ Hạnh, mà sợ một ngày nào đó, chuyện tiền bạc và đất đai thật sự khiến anh phải đứng giữa mẹ, em trai và vợ mình. Anh đã nghĩ mọi chuyện chỉ dừng lại ở căn nhà, nhưng anh đã nhầm. 3 năm trôi qua, cậu con trai của Minh và Hạnh đã lên 3 tuổi. Cuộc sống của hai vợ chồng nhìn bên ngoài khá ổn. Minh vẫn đi làm đều đặn. Hạnh ở nhà chăm con, thỉnh thoảng bán hàng online. Căn nhà của bà nội ngày càng được Hạnh sửa sang khang trang. Cô thay bộ cửa gỗ cũ, làm lại nhà bếp, lắp thêm điều hòa, thậm chí còn xây một phòng nhỏ phía sau làm kho. Nhìn căn nhà ngày càng đẹp, Hạnh càng có cảm giác nó đã thực sự thuộc về gia đình mình. Chỉ có một điều khiến cô không vui. Cô luôn nghĩ, dù mình có sửa sang bao nhiêu, thì sau này căn nhà vẫn phải chia cho Quân. Càng nghĩ, cô càng khó chịu. Một buổi sáng cuối tuần, bà Lan gọi cả hai con trai về ăn cơm. Bữa cơm hôm ấy khá vui. Bà Lan gắp thức ăn cho cháu nội, Quân thì kể chuyện công trường. Mình thỉnh thoảng cười lớn, chỉ có Hạnh ngồi im lặng. Đợi mọi người ăn gần xong, bà Lan mới nói, à, mẹ có chuyện này muốn nói với các con. Mình ngẩng đầu. Chuyện gì vậy mẹ? Chuyện mảnh ruộng ngoài đồng. Quân đặt bát xuống. Có chuyện gì với ruộng à? Bà Lan nhìn hai con. Người ta sắp làm đường cao tốc chạy qua khu vực ấy. Minh hơi bất ngờ. Thật à? Ừ. Hôm qua cán bộ xã đến thông báo. Mảnh ruộng nhà mình nằm ngay trong diện giải tỏa. Hạnh đang gắp rau thì dừng lại. Cô hỏi ngay. Được đền bù bao nhiêu hả mẹ? Bà Lan nhìn con dâu. Chưa biết chính xác. Người ta mới đang thống kê. Nhưng chắc cũng phải vài trăm triệu chứ mẹ. Có lẽ... Hạnh không nói nữa. Nhưng ánh mắt cô đã thay đổi. Minh nhìn vợ. Anh hiểu ngay trong đầu cô đang nghĩ gì. Những ngày sau đó, Hạnh bắt đầu thường xuyên ghé qua nhà bà Lan. Trước đây một tuần cô chỉ sang một lần.
Bây giờ gần như ngày nào cũng sang, lúc thì mang hoa quả, lúc thì mua sữa, có hôm còn mua thuốc bổ cho mẹ chồng. Bà Lan rất vui. Bà không nghĩ nhiều. Dạo này con chăm sang với mẹ thế? Hạnh cười. Con rảnh thì con qua với mẹ thôi. Thế thằng bé đâu? Nó ở lớp. Vậy con ở lại ăn cơm với mẹ nhé. Dạ. Bà Lan nhìn con dâu, trong lòng có chút xúc động. Bà từng nghĩ Hạnh không thích mình. Giờ thấy con dâu chủ động gần gũi, bà tưởng những khúc mắc ngày trước đã qua. Bà đâu biết rằng mỗi lần Hạnh bước vào nhà, trong đầu cô đều có một câu hỏi. Bao giờ mẹ nhận tiền đền bù? Một buổi chiều, Hạnh ngồi nhặt rau cùng bà Lan. Cô cố tình nói chuyện vòng vo. Mẹ này, người ta nói đất nhà mình được đền bù theo số nhân khẩu đúng không mẹ? Hình như vậy. Vậy phần của nhà mình chắc cũng được khá nhiều. Bà Lan gật đầu. Cán bộ xã bảo khoảng 600 triệu. Tay Hạnh dừng lại. 600 triệu? Cô ngẩng lên. Thật hả mẹ? Bà Lan cười. Tiền thì nhiều thật, nhưng mất ruộng mẹ cũng tiếc. Hạnh lập tức nói. Mẹ đừng tiếc, có tiền thì mình làm được nhiều việc. Nhưng mẹ già rồi, có đất còn yên tâm. Mẹ giữ nhiều tiền làm gì? Bà Lan nhìn con dâu. Thế con nghĩ mẹ nên làm gì? Hạnh đặt rổ rào xuống. Con nghĩ mẹ nên chia cho các con một ít. Bà Lan im lặng. Hạnh thấy mẹ chồng không phản ứng, liền nói tiếp. Anh Minh là con cả. Sau này bao nhiêu việc trong gia đình cũng đến tay vợ chồng con. Giỗ chạp, họ hàng, rồi chăm sóc mẹ. Bà Lan vẫn không nói. Còn vợ chồng chú Quân còn trẻ, lại chưa có con. Hai người họ chắc cũng không cần nhiều bằng nhà con. Lần này bà Lan ngẩng lên. Mẹ chưa nói sẽ chia thế nào mà. Con chỉ nói trước để mẹ cân nhắc. Bà Lan cúi xuống tiếp tục nhặt rau. Hạnh chờ mãi không nghe được câu trả lời, nên hơi thất vọng. Nhưng cô vẫn chưa bỏ cuộc. Mẹ già rồi, giữ tiền trong người cũng chẳng để làm gì. Nếu mẹ đưa cho vợ chồng con làm ăn, thì sau này con có tiền, con còn lo cho mẹ được lâu dài. Bà Lan nhìn cô. Con muốn mẹ đưa bao nhiêu? Hạnh thoáng giật mình, sau vài giây. Cô đáp. Con không dám đòi hỏi. Vậy thì mẹ cứ tự quyết định. Bà Lan nói rất nhẹ. Tiền là tiền của mẹ sẽ chia theo điều mẹ thấy hợp lý. Hạnh cười gượng. Dạ, nhưng trong lòng cô đã bắt đầu bất an. 2 tháng sau, tiền đền bù được chuyển về. 600 triệu đồng. Bà Lan giữ đúng lời. Bà gọi cả 2 con trai cùng 2 cô con dâu về nhà. Trên chiếc bàn gỗ cũ là một túi tiền được đặt ngay ngắn. Không ai nói gì trong vài giây. Hạnh nhìn chằm chằm vào chiếc túi. Minh thì khá bình thản. Quân ngồi cạnh vợ, hoàn toàn không tỏ vẻ mong chờ. Bà Lan nói, mẹ giữ lại 100 triệu để dưỡng già. Rồi bà lấy ra 2 phần tiền. Còn 500 triệu, mẹ chia đều cho 2 gia đình. Hạnh lập tức hỏi, ý mẹ là mỗi nhà 250 triệu à? Nụ cười trên mặt Hạnh biến mất. Cô nhìn mẹ chồng. Mẹ chia như vậy, có phải hơi không công bằng không? Minh lập tức nhìn vợ. Hạnh, nhưng cô không dừng lại. Con chỉ nói suy nghĩ của mình thôi. Bà Lan hỏi. Con thấy không công bằng chỗ nào? Hạnh ngồi thẳng người. Nhà con là con cả. Sau này mọi việc trong gia đình đều phải đứng ra lo. Quân đặt bát trà xuống. Chị, đây là tiền mẹ được đền bù đất. Đâu phải tiền để chia theo thứ tự con cả con út. Hạnh quay sang. Chú thì đương nhiên nói vậy. Em nói sai à? Chú không phải người gánh trách nhiệm lớn nhất. Quân cười nhạt. Thế chị đã gánh trách nhiệm gì? Không khí trên bàn ăn lập tức căng lên. Hạnh nhìn Quân. Ít nhất tôi là chị dâu của chú. Thì sao? Chú nói chuyện với tôi như thế à? Quân vẫn bình tĩnh. Em chỉ nói đúng chuyện. Hạnh quay sang bà Lan. Mẹ thấy đấy, chú ấy lúc nào cũng coi thường vợ chồng con. Bà Lan thở dài. Thôi được rồi. Nhưng Hạnh vẫn không chịu dừng. Mẹ đã nói sau này anh Minh là người gánh vác gia đình. Vậy ít nhất mẹ cũng phải chia cho vợ chồng con nhiều hơn. Bà Lan nhìn con dâu thật lâu. Rồi bà nói, không,
một chữ rất nhẹ, nhưng khiến Hạnh sững người. Mẹ sẽ chia đều. Nhưng đứa nào cũng là con mẹ. Bà Lan nhìn cả hai con trai. Mẹ không muốn vì số tiền này mà anh em các con mất nhau. Quân cúi đầu. Con nhận phần của mình. Mẹ cho bao nhiêu con nhận bấy nhiêu. Minh cũng gật đầu. Con cũng vậy. Chỉ có Hạnh vẫn ngồi im lặng. Hai bàn tay cô siết chặt dưới gầm bàn. Cô nhìn số tiền 250 triệu trước mặt. Đó không phải số tiền nhỏ. Nhưng trong lòng cô, nó vẫn là quá ít. Trên đường về, Minh không nói gì. Đến khi vào nhà anh mới hỏi. Em vừa rồi hơi quá đáng. Hạnh quay phát lại. Em quá đáng? Em cố gắng vì gia đình mình thì có gì sai. Mẹ đã cho mình 250 triệu. Đó là tiền mẹ được đền bù. Thì sao? Thì đáng lẽ nhà mình phải được nhiều hơn. Minh thở dài. Em thật sự nghĩ như vậy à? Đúng. Vậy 250 triệu chưa đủ. Không phải đủ hay không đủ. Thế là gì? Hạnh nhìn chồng. Là em không muốn sau này người khác nghĩ vợ chồng mình không có tiếng nói trong gia đình. Minh im lặng. Anh bắt đầu thấy mệt. Tiền của mẹ muốn cho ai bao nhiêu là quyền của mẹ. Hạnh bật cười chua chát. Anh lúc nào cũng đứng về phía mẹ. Anh chỉ nói đúng. Vậy từ nay em tự lo phần của em. Minh nhìn vợ. Anh không biết rằng câu nói ấy sẽ mở đầu cho một cuộc chiến mới. Một cuộc chiến mà lần này không chỉ có mẹ chồng và con dâu, mà còn kéo cả hai anh em vào. Và chỉ vài tháng nữa, một chiếc két sắt sẽ bị khóa lại. Một người em sẽ bị từ chối ngay trước mặt mình. Còn câu nói của Hạnh sẽ khiến Quân quyết định. Từ nay, anh không còn coi cô là chị dâu nữa. Sau chuyện chia 600 triệu, quan hệ giữa Hạnh và Quân gần như đóng băng. Nếu trước đây hai người còn miễn cưỡng chào hỏi nhau, thì bây giờ gặp mặt cũng chẳng ai muốn nhìn ai. Minh là người khó xử nhất. Anh nhiều lần khuyên vợ, chuyện qua rồi thì thôi em. Mẹ đã chia như vậy, mình nhận rồi thì sống cho yên. Hạnh không trả lời, cô vẫn ấm ức. Trong mắt cô, 250 triệu mà mẹ chồng cho chẳng thể nào bù lại những gì cô cho rằng gia đình mình phải gánh vác. Còn Quân, anh càng ngày càng ít đến nhà anh trai. Không phải vì anh giận anh trai, mà vì anh không muốn mỗi lần đến lại nhìn thấy ánh mắt lạnh nhạt của chị dâu. Một thời gian sau, Quân và Mai quyết định xây nhà. Mảnh đất bà Lan chia cho hai anh em đã có sẵn từ trước. Quân tính toán kỹ. Anh muốn xây một căn nhà vừa phải, không quá sang trọng, nhưng đủ rộng cho vợ con sau này. Tuy nhiên, tiền tiết kiệm của hai vợ chồng vẫn thiếu khá nhiều. Một tối, Mai ngồi bên bàn tính toán. Mình còn thiếu khoảng 100 triệu. Quân gật đầu. Hay mình vay thêm ngân hàng, lãi cao lắm em. Vậy hỏi anh Minh xem sao. Quân im lặng. Mai nhìn chồng. Anh ngại chị Hạnh à? Không phải ngại. Vậy sao? Quân cười nhẹ. Anh em ruột mà, anh nghĩ anh Minh sẽ giúp. Anh không ngờ mình đã quá tin vào tình cảm anh em. Chiều hôm sau, Quân đến nhà Minh. Lúc ấy Minh và Hạnh đang ăn cơm. Vừa nhìn thấy Quân ngoài cửa, Hạnh lập tức đứng dậy. Chú đến có việc gì? Quân hơi khựng lại. Em tìm anh Minh. Anh ấy đang ăn cơm. Vậy em chờ. Hạnh không nói thêm. Cô quay vào phòng. Minh đặt bát xuống. Quân, vào đây. Quân ngồi xuống bên cạnh anh trai. Sau vài câu hỏi thăm, anh nói thẳng. Em đang xây nhà. Minh cười. Anh biết. Em còn thiếu khoảng 100 triệu. Nếu anh có thể cho em vay thì... Được. Quân chưa kịp nói hết, Minh đã đồng ý. Anh cho em vay. Quân hơi bất ngờ. Thật hả anh? Anh em với nhau, có gì đâu. Minh đứng dậy. Tiền mẹ chia cho anh vẫn gửi trong két. Anh lấy ra cho em. Quân thở phào. Cảm ơn anh. Có gì mà cảm ơn. Minh vừa định bước vào phòng thì phía sau vang lên giọng Hạnh. Anh định làm gì? Minh quay lại. Hạnh đứng ở cửa phòng. Anh lấy tiền cho chú Quân. Em nghe rồi. Anh đã hỏi ý kiến em chưa? Minh sững người.
Đây là tiền mẹ cho anh. Đúng, tiền mẹ cho cả hai vợ chồng. Thì anh chỉ cho em trai vay. Em không đồng ý. Quân ngồi yên. Anh không muốn can thiệp. Minh cau mày. Hạnh, đây là chuyện giữa anh em. Không. Hạnh bước ra. Đây là tiền của gia đình mình. Anh sẽ cho vay, chứ có cho luôn đâu. Em không tin. Minh nhìn vợ. Em không tin anh. Em không tin chú ấy. Quân ngẩng lên. Chị có thể không tin em, nhưng em sẽ trả đủ. Hạnh cười. Chú nói nghe dễ lắm. Chị muốn thế nào? Không cho vay. Minh nhìn vợ. Em đừng vô lý. Em vô lý? Ừ. Anh quên rồi à? Khi mẹ chia tiền, chú ấy cũng đứng đó nói những lời khiến em mất mặt. Quân lập tức đáp. Em chưa bao giờ muốn làm chị mất mặt. Chú im lặng đi. Chú về đi. Minh bực bội. Hạnh. Nhưng Hạnh không nhượng bộ. Em không đồng ý cho chú vay. Minh nghiến răng. Anh đã nói rồi, anh sẽ cho. Vậy anh cứ thử xem. Hạnh quay người bước vào phòng. Minh nhìn theo. Sau vài giây anh cũng đi vào. Trong phòng ngủ, Hạnh mở tủ. Cô lấy một chiếc chìa khóa nhỏ ra khỏi ngăn kéo. Minh nhìn thấy. Em làm gì vậy? Không có gì. Đưa anh chìa khóa két. Hạnh không trả lời. Anh nói đưa anh. Không. Tiền của anh. Tiền của chúng ta. Minh tức giận. Em đừng làm mọi chuyện quá lên. Hạnh nhìn thẳng vào anh. Em chỉ muốn bảo vệ gia đình. Bảo vệ kiểu gì? Không để tiền trong nhà bị mang đi cho người khác. Đó là em trai anh. Em biết. Vậy tại sao em đối xử với nó như người ngoài? Hạnh im lặng. Minh chìa tay. Đưa chìa khóa đây. Hạnh siết chặt trong tay. Không. Em. Anh muốn cho thì tự kiếm tiền của anh mà cho. Minh nhìn vợ hồi lâu. Sau cùng anh bỏ ra ngoài. Quân vẫn ngồi ở phòng khách. Thấy anh trai bước ra, anh lập tức đứng dậy. Thôi anh ạ. Minh nhìn em đợi anh. Không cần đâu. Anh nói được là anh sẽ cho em vay. Quân lắc đầu. Em không muốn vì em mà hai vợ chồng anh cãi nhau. Đó là chuyện của anh. Anh... Quân nhìn về phía căn phòng. Rồi anh nói nhỏ. Em hiểu. Minh thấy em trai như vậy thì càng khó chịu. Anh xin lỗi. Anh không cần xin lỗi. Quân cười. Em sẽ tự xoay. Anh bước ra cửa. Hạnh đứng trong phòng nhìn theo. Không một lời. Đêm hôm ấy, Minh và Hạnh cãi nhau rất lâu. Cuối cùng Minh nói. Em có biết em đang làm gì không? Biết. Em đang khiến anh em trong nhà trở thành người dưng. Cậu ấy đã coi thường em từ lâu rồi. Không. Minh lắc đầu. Người khiến mọi chuyện thành ra thế này là em. Hạnh sững người. Đó là lần đầu tiên Minh nói câu ấy. Cô nhìn chồng. Anh đang trách em. Anh đang nói sự thật. Vậy được. Hạnh quay mặt đi. Sau này chuyện gì liên quan đến nhà anh tự quyết định. Em không quan tâm nữa. Minh không nói. Anh mệt mỏi bước ra ngoài. Nhưng anh không biết rằng Hạnh vẫn còn một việc cuối cùng. Cô lấy chiếc điện thoại, đổi mật khẩu két sắt. Không nói cho Minh biết. Sáng hôm sau Quân lại đến. Anh đã tìm được một người bạn đồng ý cho vay. Anh chỉ ghé qua để nói với anh trai rằng mọi chuyện đã giải quyết được. Minh mừng. Vậy là tốt rồi. Quân cười. Ừ, anh đừng lo. Hai anh em ngồi nói chuyện thêm vài phút. Trước khi về, Quân nhìn anh trai. Anh này. Sau này nếu anh có chuyện gì thì anh cứ gọi em nhé. Mình gật đầu. Anh biết. Quân bước ra cổng. Hai anh em không biết rằng đó là lần cuối họ có thể nói chuyện với nhau một cách tự nhiên trong rất nhiều năm. Nửa năm sau, căn nhà của Quân và Mai hoàn thành. Không quá lớn, không sang trọng, nhưng là căn nhà do chính hai vợ chồng tự gây dựng. Ngày mừng tân gia, Quân vẫn gọi anh trai. Minh đến. Hạnh đã nhận lời, nhưng cuối cùng không xuất hiện. Minh ngồi giữa gia đình em trai, nhìn mọi người cười nói mà thấy trong lòng nặng trĩu. Quân bước đến. Chị Hạnh bận à anh? Minh cười gượng. Quân không hỏi nữa. Anh chỉ nói. Anh ăn cơm đi. Bữa cơm hôm ấy vẫn vui. Nhưng trong lòng Minh có một khoảng trống. Anh biết mình đang dần mất đi sự gần gũi với em trai. Chỉ vì một cuộc tranh cãi mà đáng lẽ ra không nên xảy ra. Sau đó,
Quân bắt đầu làm ăn. Ban đầu chỉ nhận những công trình nhỏ, rồi anh góp vốn với một người bạn. Công việc thuận lợi hơn dự kiến. 1 năm sau, Quân đã có thể tự đứng ra nhận những hợp đồng lớn. Trong khi đó, cuộc sống của Minh và Hạnh vẫn bình thường. Nhưng Hạnh bắt đầu nhìn sang gia đình Quân bằng một ánh mắt khác. Cô không vui khi thấy em chồng ngày càng khá giả. Em thấy chú Quân làm ăn được đấy. Minh đáp, nó chịu khó. Hạnh không nói nữa. Một lúc sau cô mới hỏi, anh nghĩ vợ chồng mình có nên kinh doanh không? Minh quay sang, em muốn kinh doanh gì? Hạnh nhìn anh, quán ăn. Ở đâu? Thành phố. Minh bật cười. Lại muốn đi xa à? Em đã tính rồi. Cô lấy một cuốn sổ ra. Em đã nghiên cứu khá kỹ. Minh mở ra. Bên trong là những con số, bảng tính và kế hoạch kinh doanh được Hạnh ghi chép rất cẩn thận. Lần đầu tiên sau nhiều năm, mình thấy vợ thực sự nghiêm túc với một chuyện. Anh bắt đầu dao động. Em chắc chứ? Chắc. Lỡ thất bại thì sao? Hạnh nhìn chồng. Thì làm lại. Minh im lặng. Cuối cùng anh gật đầu. Được, Hạnh mỉm cười. Cô không biết rằng quyết định ấy sẽ đưa gia đình mình đến một biến cố lớn hơn rất nhiều. Bởi vài tháng sau, vợ chồng cô sẽ rời quê lên thành phố, mang theo toàn bộ số tiền còn lại, mang theo một giấc mơ làm giàu. Và rồi, 6 tháng sau, họ sẽ trở về với 2 bàn tay trắng. Nhưng đó vẫn chưa phải điều tồi tệ nhất. Điều tồi tệ nhất là, ngày trở về, mình sẽ gặp một tai nạn khiến cả gia đình đứng trước nguy cơ mất tất cả. Quyết định lên thành phố được Minh và Hạnh chuẩn bị trong gần 1 năm. Hạnh là người háo hức nhất. Cô đã tìm hiểu rất nhiều về việc mở quán ăn. Cô nói với Minh, em không muốn cả đời cứ sống như thế này. Mình phải thử một lần. Minh ngồi bên bàn, nhìn cuốn sổ chi chít những con số. Nhưng nếu thất bại thì sao? Thì làm lại. Tiền mình có không nhiều. Em biết. Hạnh nhìn chồng. Nhưng nếu cứ sợ mất tiền, thì cả đời cũng chẳng khá lên được. Minh im lặng. Anh biết Hạnh nói cũng có lý. Sau nhiều năm đi làm thuê, số tiền hai vợ chồng tích góp được chẳng đáng là bao. Nếu cứ sống bằng đồng lương hàng tháng, họ khó có thể thay đổi cuộc sống. Cuối cùng, Minh gật đầu. Được, anh nghe em. Hạnh cười. Cô không biết rằng câu nói ấy sẽ khiến cả gia đình phải trải qua những tháng ngày khó khăn nhất. Hai vợ chồng đưa con ra Hà Nội học nghề. Họ thuê một căn phòng trọ nhỏ. Ban ngày học nấu ăn. Buổi tối Hạnh tranh thủ bán hàng online. Còn Minh nhận thêm việc để kiếm tiền. Có những hôm hai vợ chồng mệt đến mức vừa đặt lưng xuống đã ngủ. Nhưng Hạnh vẫn luôn động viên. Cố thêm chút nữa. Sau này mình sẽ có quán riêng. Minh cười. Hy vọng vậy. Hơn 1 năm sau, họ mới cảm thấy mình đủ tự tin để bắt đầu. Cả gia đình chuyển vào Sài Gòn. Họ thuê một căn nhà vừa để ở vừa mở quán. Tiền thuê mỗi tháng lên tới 30 triệu. Tiền học cho con khoảng 5 triệu. Điện nước, tiền ăn uống, nguyên liệu và vô số khoản phát sinh khác khiến số tiền phải chi mỗi tháng tăng lên rất nhanh. Nhưng Hạnh vẫn tin mình sẽ làm được. Ngày khai trương, cô mặc bộ váy đẹp nhất, trước cửa quán treo tấm biển mới. Hạnh đứng nhìn nó rất lâu. Anh Minh, sau này mình sẽ không phải sống cảnh đi làm thuê nữa. Minh nhìn vợ. Anh mong là vậy, nhưng cuộc đời không giống những gì người ta tính toán trên giấy. Ngày đầu tiên, quán chỉ có vài khách. Ngày thứ hai cũng vậy. 1 tuần trôi qua, lượng khách vẫn không tăng. Hạnh bắt đầu giảm giá, rồi chạy quảng cáo, rồi nhờ bạn bè giới thiệu. Nhưng tiền vào không đủ tiền ra. Cuối tháng đầu tiên, hai vợ chồng ngồi trước cuốn sổ thu chi. Minh hỏi, lỗ bao nhiêu? Hạnh im lặng. Em nói đi. Gần 40 triệu. Minh ngồi phịch xuống ghế. Hạnh vội nói, tháng đầu ai cũng khó khăn. Quán mình mới mở, chưa có khách quen. Tháng sau sẽ tốt hơn. Minh nhìn vợ. Anh muốn tin, và anh tiếp tục tin. Nhưng tháng thứ 2 không tốt hơn. Tháng thứ 3 cũng vậy.
Số tiền tiết kiệm cứ vơi dần. Hạnh bắt đầu mất ngủ. Cô ngồi một mình sau quầy, nhìn những chiếc bàn trống. Có những hôm từ sáng đến chiều chỉ có vài khách. Đến tối cô phải tự mình dọn dẹp. Minh vừa làm vừa nói, hay mình dừng lại? Hạnh lập tức lắc đầu, không được. Tiền gần hết rồi, bỏ bây giờ thì mất hết. Nhưng cứ tiếp tục thì cũng mất. Hạnh im lặng. Cô biết chồng nói đúng, nhưng cô không muốn thừa nhận mình đã sai. Đặc biệt là sau khi từng nói với Minh rằng, anh cứ nghe em, chắc chắn sẽ thành công. 6 tháng sau, quán đóng cửa. Không có một cuộc chia tay hoành tráng, không có khách hàng tiếc nuối. Chỉ có một buổi sáng, Hạnh kéo tấm cửa sắt xuống. Cô đứng trước quán hồi lâu. Minh đặt tay lên vai vợ. Về thôi. Hạnh không nói. Cô quay lưng. Trong chiếc xe chở đồ về quê, không ai nói với ai câu nào. Đứa con trai ngủ say ở phía sau. Còn Hạnh ngồi nhìn qua cửa kính. Lần đầu tiên sau nhiều năm, cô thấy mình thật sự thất bại. Minh đưa vợ con đến nhà bà Lan. Bà Lan mở cửa, nhìn thấy con trai và con dâu tay xách nách mang. Bà không hỏi chuyện tiền bạc, chỉ nói, vào nhà đi các con. Hạnh cúi đầu. Con xin lỗi mẹ. Bà Lan nhìn cô. Có gì đâu mà xin lỗi. Bọn con thất bại rồi. Làm ăn có lúc được lúc mất. Quan trọng là người còn khỏe. Hạnh không nói gì. Bà Lan quay sang Minh. Con mệt rồi thì nghỉ vài hôm, rồi tính tiếp. Minh gật đầu. Anh không dám nhìn mẹ. Anh thấy mình có lỗi. Không phải vì đã thất bại, mà vì trước khi đi, mẹ và Quân đều đã khuyên anh suy nghĩ kỹ. Anh vẫn quyết định đi. 1 tuần sau, Minh bắt đầu đi tìm việc. Anh không muốn sống mãi bằng tiền của mẹ. Sáng hôm đó, anh dắt xe ra khỏi nhà. Hạnh đứng ở cửa. Anh đi đâu? Anh đi hỏi việc. Bao giờ về? Chắc chiều. Minh quay lại nhìn vợ. Em ở nhà với con nhé. Hạnh gật đầu. Không ai biết đó là lần cuối cùng Hạnh nhìn thấy chồng bước ra khỏi nhà bằng chính đôi chân khỏe mạnh của mình. Khoảng gần trưa, điện thoại của Hạnh reo. Một số lạ. Cô nghe máy. Alo, xin hỏi đây có phải người nhà anh Minh không? Hạnh đứng bật dậy. Vâng, tôi là vợ anh ấy. Chồng chị vừa gặp tai nạn giao thông. Chiếc điện thoại trên tay Hạnh rơi xuống. Cô chết lặng. Mọi người đang đưa anh ấy đến bệnh viện. Hạnh không nghe hết. Cô chỉ kịp gọi bà Lan. Mẹ! Giọng cô run bần bật. Minh bị tai nạn. Bà Lan làm rơi chiếc cốc đang cầm. Cái gì? Anh ấy bị tai nạn? Bà Lan không hỏi thêm. Hai mẹ con vội vàng bắt xe đến bệnh viện. Hành lang cấp cứu đông người. Hạnh vừa chạy đến đã nhìn thấy Minh nằm trên giường đẩy. Quần áo anh dính đầy máu, mắt nhắm nghiền, cánh tay có nhiều vết thương. Một bên chân gần như không thể cử động. Hạnh lao tới. Anh Minh! Nhưng bác sĩ lập tức ngăn cô lại. Người nhà tránh ra. Bác sĩ, chồng tôi, anh ấy bị thương rất nặng. Chúng tôi cần đưa vào cấp cứu ngay. Hạnh đứng chết lặng. Bà Lan phải vịn vào tường mới đứng được. Một lúc sau, bác sĩ bước ra. Gia đình chuẩn bị tinh thần. Bệnh nhân cần phẫu thuật gấp. Hạnh hỏi, bao nhiêu tiền ạ? Bác sĩ nói một con số. Hạnh thấy đầu óc mình choáng váng. Cô lấy điện thoại ra. Tài khoản còn chưa đến vài triệu. Cô quay sang bà Lan. Mẹ... Bà Lan cố giữ bình tĩnh. Ở nhà còn bao nhiêu tiền? Hạnh bật khóc. Không còn. Bà Lan sững người. Không còn đồng nào sao? Tiền mở quán mất hết rồi. Bảo hiểm của Minh đâu? Hạnh cúi đầu. Thẻ bảo hiểm hết hạn mấy tháng rồi. Bà Lan nhắm mắt. Bàn tay bà run lên. Nhưng chỉ vài giây sau, bà nói. Không được hoãn. Mẹ, cứ cứu người trước. Bà Lan quay sang nhân viên bệnh viện. Cho tôi hỏi thủ tục cần làm thế nào? Hạnh nhìn mẹ chồng. Trong khoảnh khắc ấy, cô thấy mình nhỏ bé đến đáng thương. Người mẹ mà cô từng nhiều lần lạnh nhạt. Vẫn là người đầu tiên đứng bên cạnh cô khi cô không còn biết phải làm gì. Nhưng số tiền phẫu thuật quá lớn. Bà Lan vét toàn bộ tiền tiết kiệm. Vẫn thiếu rất nhiều. Bà nhìn Hạnh. Hay là bán mảnh đất sát nhà thằng Quân?
Hạnh tái mặt. Bán đất? Ừ. Hạnh im lặng cúi đầu. Cứu được người rồi tính tiếp. Hạnh ngồi xuống ghế, nước mắt cứ thế chảy. Cô nhớ đến những ngày mình từng cố giữ từng đồng, nhớ đến căn nhà, nhớ đến số tiền 250 triệu, nhớ đến Quân, nhưng cô không dám nghĩ đến anh. Bởi người cuối cùng mà cô muốn nhờ lúc này chính là người mà cô từng tuyên bố sẽ không bao giờ cần đến. Đúng lúc ấy, một giọng nói vang lên phía sau. Mẹ! Bà Lan quay lại, Quân đang đứng đó. Anh vừa chạy từ công trường về, áo vẫn còn dính bụi. Anh nhìn qua cửa phòng cấp cứu. Anh Minh sao rồi? Bà Lan không trả lời ngay. Quân nhìn sang Hạnh. Chỉ một cái nhìn thôi, Hạnh đã cúi đầu. Cô không dám đối diện với anh. Quân hỏi lại, bác sĩ nói thế nào? Bà Lan nghẹn giọng, cần một khoản tiền rất lớn. Quân im lặng vài giây, rồi anh nói, không cần bán đất đâu mẹ. Bà Lan ngẩng lên, con nói gì? Con lo. Hạnh ngước mắt nhìn Quân, anh vẫn đứng đó, không trách cô, không nhắc đến chiếc két sắt năm nào, không nhắc đến 250 triệu, chỉ nói một câu, anh ấy là anh trai con, cứu anh ấy trước đã, tiền bạc tính sau. Hạnh nhìn Quân, lần đầu tiên sau rất nhiều năm, cô không biết phải nói gì với người em chồng mà mình từng căm ghét. Và ngay lúc ấy, cô chợt hiểu, có những người chỉ đến khi mình mất tất cả mới biết họ quý giá đến mức nào. Cánh cửa phòng cấp cứu đóng lại, Hạnh vẫn đứng im lặng. Câu nói của Quân cứ lặp đi lặp lại trong đầu cô. Anh ấy là anh trai con, cứu anh ấy trước đã, tiền bạc tính sau. Chỉ một câu đơn giản, nhưng khiến Hạnh thấy đau hơn bất kỳ lời trách móc nào. Nếu Quân mắng cô, có lẽ cô còn dễ chịu hơn. Nếu anh nhắc lại chuyện chiếc két sắt, chuyện 250 triệu, chuyện cô từng đuổi anh khỏi nhà, có lẽ cô còn có thể tìm cách biện minh. Nhưng Quân không nói gì cả. Anh chỉ đứng đó, sẵn sàng đưa tay giúp người anh trai mà chính gia đình anh từng bị cô làm tổn thương. Hạnh cúi đầu. Mẹ! Con! Cô không nói tiếp được. Bà Lan nhìn con dâu. Đừng nghĩ nữa, giờ cứu thằng Minh trước. Quân đã đi làm thủ tục. Hạnh nhìn theo bóng lưng anh. Một người đàn ông từng bị cô coi là kẻ tranh giành tài sản, giờ lại là người chạy đi lo từng giấy tờ cho chồng cô. Gần 1 giờ sau, bác sĩ gọi người nhà. Bệnh nhân cần phẫu thuật ngay. Quân đứng lên. Chi phí bao nhiêu ạ? Bác sĩ nói rõ từng khoản. Quân gật đầu. Bệnh viện cứ tiến hành. Hạnh giật mình. Cô kéo tay Quân. Chú! Quân quay lại. Có chuyện gì? Tiền. Em lo rồi. Nhưng chú... Hạnh nghẹn lại. Chú lấy tiền ở đâu? Quân nhìn cô vài giây. Tiền tiết kiệm. Nhưng... Chị đừng lo. Hạnh cúi đầu. Sau này tôi sẽ trả. Quân không nói gì. Một lúc sau anh mới đáp. Sau này tính. Rồi anh quay đi. Không một lời trách móc. Cuộc phẫu thuật kéo dài hơn 4 tiếng. 4 tiếng đồng hồ dài. Đến mức tưởng như không bao giờ kết thúc. Bà Lan ngồi ngoài hành lang, hai tay lần tràn hạt. Hạnh đi qua đi lại. Quân thì ngồi ở góc hành lang, cúi xuống xử lý công việc. Điện thoại anh liên tục reo. Có lúc, người bên công trường gọi tới. Anh Quân, công trình đang có vấn đề, cứ xử lý theo phương án hôm qua. Nhưng anh không có mặt. Không sao, tôi sẽ giải quyết sau. Anh tắt máy. Hạnh nghe thấy, cô bỗng hỏi, chú không cần về làm việc sao? Quân lắc đầu, anh tôi đang trong phòng mổ, nhưng công việc mất vài ngày còn làm lại được. Quân nhìn về phía phòng cấp cứu, người thì không. Hạnh im lặng. Cô quay mặt đi, nước mắt tự nhiên rơi xuống. Gần 6 giờ chiều, bác sĩ bước ra. Ca mổ tạm thời ổn. Bà Lan đứng bật dậy. Bác sĩ, con tôi qua được giai đoạn nguy hiểm trước mắt, nhưng bệnh nhân cần theo dõi sát. Hạnh thở phào. Cô suýt khuỵu xuống. Quân bước tới. Bao giờ anh ấy tỉnh? Có thể phải đến ngày mai. Vâng. Bác sĩ đi khỏi. Bà Lan ôm mặt khóc. Quân đặt tay lên vai mẹ.
Mẹ đừng khóc nữa, may mà có con. Bà Lan không nói hết, Quân chỉ cười. Anh con mà. Đêm ấy Hạnh không về. Cô ngồi ngoài hành lang đến gần sáng. Trong đầu cô hiện lên từng chuyện cũ. Ngày mẹ Lan chia 250 triệu cho hai gia đình. Ngày Quân đến hỏi vay tiền. Ngày cô đứng trước chiếc két sắt và nói không cho chú vay. Ngày Quân lặng lẽ ra về. Ngày anh làm lễ nhập nhà, Minh đi dự một mình. Và cả những lần cô nói với Minh, anh em gì mà lúc nào cũng nghĩ đến phần mình. Càng nhớ, Hạnh càng thấy xấu hổ. Cô từng nghĩ Quân ích kỷ. Nhưng người ích kỷ là ai? Cô không muốn trả lời. Sáng hôm sau Minh tỉnh lại. Anh yếu đến mức chỉ có thể mở mắt vài giây. Hạnh đứng bên giường. Anh. Minh nhìn vợ. Môi anh khô nứt. Con đâu? Ở với bà. Ừ. Anh nhắm mắt. Một lúc sau lại hỏi. Tiền viện phí. Hạnh cúi đầu. Quân lo. Minh mở mắt. Quân. Ừ. Anh im lặng rất lâu. Em gọi nó à? Hạnh lắc đầu. Không, vậy nó biết bằng cách nào? Mẹ gọi. Minh thở ra. Anh nhìn vợ. Em nói gì với nó? Không nói gì. Thật. Hạnh gật đầu. Thật. Minh nhìn lên trần nhà. Một giọt nước mắt chảy ra từ khóe mắt anh. Anh nợ nó. Hạnh khẽ nói. Em cũng nợ. Minh quay sang. Lần đầu tiên sau rất nhiều năm, anh nghe vợ mình nói câu ấy. Những ngày sau đó, Quân thay nhau chăm sóc anh trai cùng mẹ. Anh không để Hạnh phải lo viện phí. Nhưng Hạnh bắt đầu chủ động. Cô hỏi từng khoản, rồi ghi lại. Một buổi tối, Hạnh đưa cho Quân một tờ giấy. Đây là toàn bộ số tiền tôi còn có. Quân nhìn. Chị giữ đi. Không, anh Minh cần tiền sau này. Đây là phần của tôi. Quân không nhận. Chị cứ giữ. Hạnh nhìn anh. Chú không giận tôi sao? Quân ngồi im lặng. Một lúc sau mới nói. Có. Hạnh sững người. Có. Quân nhìn thẳng vào cô. Em từng giận chị rất nhiều. Nhất là hôm chị khóa két. Hạnh cúi đầu. Nhưng chuyện đó qua rồi. Chú có thể không tha thứ cho tôi. Em đâu nói em quên. Hạnh ngẩng lên. Quân nói tiếp. Nhưng anh Minh không có lỗi. Câu nói ấy khiến Hạnh bật khóc. Cô quay mặt đi. Xin lỗi. Quân không nói gì. Hạnh lau nước mắt. Xin lỗi chú. Quân nhìn cô. Đó là lần đầu tiên Hạnh thật sự nói câu ấy. Không phải vì tiền. Không phải vì cần giúp đỡ. Mà vì cô biết mình đã sai. 1 tháng sau, Minh được xuất viện. Anh chưa thể đi lại bình thường. Bác sĩ yêu cầu phải tập phục hồi chức năng trong thời gian dài. Gia đình lại đối mặt với một vấn đề mới. Tiền. Hạnh đã tính toán rất kỹ. Tiền viện phí, tiền thuốc, tiền phục hồi, tiền sinh hoạt. Nếu Minh chưa thể đi làm, gia đình sẽ không có thu nhập ổn định. Cô ngồi trước bàn, nhìn những con số, rồi nói, em đi làm. Minh ngẩng lên. Em, con còn nhỏ. Con đi học rồi, em bán hàng online cũng được, không đủ. Hạnh nhìn chồng, em muốn đi làm công ty. Minh im lặng. Anh chưa từng nghĩ Hạnh sẽ chủ động nói câu này. Trước đây, cô luôn cho rằng việc nhà và chăm con là trách nhiệm của cô, còn việc kiếm tiền là của Minh. Nhưng bây giờ cô đã thay đổi, không phải vì một bài học đạo đức nào, mà vì cô hiểu rằng nếu cả hai người đều ngồi yên, gia đình sẽ không thể đứng dậy. Hạnh bắt đầu đi tìm việc. Công việc đầu tiên là nhân viên bán hàng. Lương không cao, nhưng cô vẫn nhận. Ngày đầu đi làm, cô mặc chiếc áo sơ mi cũ. Trước khi ra khỏi nhà, cô đứng trước gương rất lâu, rồi nhìn sang Minh. Em đi nhé. Minh mỉm cười. Anh ở nhà nghỉ. Hạnh bước ra cửa. Cô đi được vài bước thì quay lại. Anh... Gì? Cảm ơn anh. Minh ngạc nhiên. Vì chuyện gì? Hạnh cười nhẹ. Vì anh vẫn ở đây. Minh không nói, chỉ nhìn theo vợ. Những tháng sau đó, cuộc sống thay đổi từng chút. Hạnh đi làm. Minh tập vật lý trị liệu. Bà Lan chăm cháu. Quân vẫn bận rộn với công việc,
nhưng cuối tuần đều ghé qua. Không ai còn nhắc đến 250 triệu, không ai nhắc đến chiếc két sắt. Nhưng có một điều Hạnh bắt đầu nhận ra. Gia đình không trở nên tốt đẹp hơn chỉ vì một người nói lời xin lỗi. Nó tốt lên bởi từng người bắt đầu biết nhường nhau một bước. Một buổi chiều, Hạnh tan làm về. Cô thấy trước cửa có một chiếc xe tải nhỏ. Quân đang cùng mấy người thợ bê đồ vào nhà. Hạnh ngạc nhiên. Chú làm gì vậy? Quân quay lại. Anh Minh cần cái giường mới để tập. Bao nhiêu tiền? Không đáng bao nhiêu. Hạnh nhìn chiếc giường. Rồi nhìn Quân. Để tôi trả. Không cần. Nhưng... Quân cười. Chị cứ lo cho anh Minh đi. Hạnh đứng im lặng. Một lúc sau, cô nói. Chú Quân. Ừ. Cuối tuần này, chú ở lại ăn cơm nhé. Quân hơi bất ngờ. Anh nhìn cô vài giây. Được. Hạnh gật đầu. Có cả mẹ nữa. Ừ. Quân quay đi, nhưng khóe miệng anh khẽ cười. Tối hôm đó, bữa cơm đầu tiên có đủ cả nhà sau rất nhiều năm. Không ai nói về tiền, không ai nhắc chuyện cũ. Bà Lan gấp thức ăn cho hai con. Ăn đi. Minh cười. Lâu lắm rồi nhà mình mới ăn đông đủ. Hạnh cúi đầu ăn. Quân cũng im lặng. Ngoài sân, gió thổi qua những tán cây. Mọi thứ tưởng như đã trở lại bình thường. Nhưng đúng lúc ấy, điện thoại của Minh reo. Anh nghe máy. Sắc mặt thay đổi. Cái gì? Hạnh ngẩng lên. Quân cũng dừng đũa. Minh nghe thêm vài giây rồi nói. Được, tôi biết rồi. Anh đặt điện thoại xuống. Hạnh hỏi. Có chuyện gì vậy anh? Minh nhìn Quân. Công ty cũ gọi. Gọi anh đi làm lại. Minh lắc đầu. Không, anh nhìn em trai. Họ muốn anh về làm việc. Nhưng vị trí đó bây giờ thuộc quyền quyết định của một người khác. Quân im lặng. Minh không nói thêm. Bởi anh chưa biết rằng người đang nắm quyền quyết định ấy chính là Quân. Và lần này, anh phải đối mặt với một lựa chọn còn khó hơn cả chuyện tiền bạc. Trở lại làm việc cho em trai, hay tiếp tục tự mình bắt đầu lại từ con số không? Cuộc điện thoại tối hôm ấy khiến Minh gần như mất ngủ. Anh nằm trên giường, mắt nhìn lên trần nhà. Bên cạnh, Hạnh đã ngủ. Nhưng anh thì không thể chợp mắt. Công ty cũ gọi anh trở lại. Đó từng là nơi anh làm việc gần 10 năm. Từ một công nhân kỹ thuật bình thường, anh đã từng bước lên tổ trưởng. Nếu không có vụ tai nạn, có lẽ anh vẫn còn ở đó. Nhưng bây giờ, mọi thứ đã khác. Sức khỏe của anh chưa hồi phục hoàn toàn. Chân vẫn đau. Bàn tay phải chưa thể cầm vật nặng. Anh không biết mình có thể làm được công việc cũ hay không. Điều khiến anh khó xử nhất lại là một chuyện khác. Người đang nắm quyền quyết định ở đó là Quân. Sáng hôm sau, Minh nói với Hạnh. Anh muốn gặp Quân. Hạnh đang chuẩn bị đồ ăn sáng cho con. Để làm gì? Anh muốn hỏi chuyện công việc. Hạnh dừng tay. Anh định làm cho công ty của chú ấy. Anh chưa biết. Anh thấy có ổn không? Minh im lặng. Có gì mà không ổn? Hạnh nhìn chồng. Trước đây anh em đã từng cãi nhau vì tiền. Bây giờ anh lại đi làm dưới quyền chú ấy. Anh biết. Người ngoài sẽ nghĩ thế nào? Minh cười nhạt. Người ngoài có nuôi gia đình mình không? Hạnh không trả lời. Minh nói tiếp. Anh không còn trẻ nữa. Sau tai nạn, anh không thể làm những việc nặng như trước. Nếu có công việc phù hợp thì anh làm. Hạnh cúi đầu. Một lúc sau cô mới nói. Em chỉ sợ anh thấy tự ái. Anh đã từng tự ái rất nhiều. Minh nhìn vợ. Nhưng lúc nằm trong phòng cấp cứu, anh hiểu một chuyện. Chuyện gì? Có những lúc mình phải bỏ cái tôi xuống để sống tiếp. Hạnh im lặng. Cô biết chồng nói đúng. Chiều hôm đó, Minh đến gặp Quân. Quân đang ở văn phòng. Trên bàn là một chồng hồ sơ. Nhìn thấy anh trai, Quân lập tức đứng dậy. Anh ngồi đi. Minh kéo ghế. Hai anh em im lặng vài giây. Cuối cùng Minh nói. Công ty gọi anh. Em biết. Anh muốn hỏi. Quân nhìn anh. Anh muốn quay lại làm việc. Ừ. Được. Minh hơi bất ngờ. Em đồng ý ngay à? Quân cười. Em gọi anh đến là để nói chuyện đó. Nhưng em đã xem hồ sơ cũ của anh.
Quân đẩy một tập giấy sang. Công việc kỹ thuật hiện tại không phù hợp với sức khỏe của anh. Em muốn anh phụ trách giám sát thiết bị và đào tạo công nhân mới. Minh nhìn tập giấy. Lương. Quân nói một con số. Minh ngẩng lên. Cao hơn trước. Ừ. Anh làm được không? Anh từng làm 10 năm rồi. Minh cúi đầu. Cảm ơn em. Quân lắc đầu. Anh đừng cảm ơn. Nhưng em không giúp anh vì chuyện cũ. Quân nhìn anh trai. Anh là người có năng lực. Nếu anh khỏe, em muốn anh làm việc với em. Minh im lặng rất lâu. Quân. Dạ, anh xin lỗi. Quân không đáp ngay. Anh nhìn xuống bàn. Em biết. Anh đã không bảo vệ em khi Hạnh. Anh đừng nói nữa. Nhưng anh... Quân ngẩng lên. Chuyện cũ để nó nằm yên đi anh. Minh nhìn em. Em thật sự không giận sao? Quân cười. Có chứ. Minh khựng lại. Em từng giận rất nhiều. Nhưng nếu cứ giữ mãi, thì người mệt nhất là mình. Quân đứng dậy. Anh cứ lo dưỡng thương. Khi nào khỏe thì đến công ty. Minh gật đầu. Lần đầu tiên sau nhiều năm, anh thấy khoảng cách giữa hai anh em không còn xa như trước. Nhưng Hạnh lại không dễ dàng như vậy. Tối hôm đó, Minh nói, anh nhận việc rồi. Hạnh đang gấp quần áo. Thật à? Ừ, làm dưới quyền chú Quân. Ừ. Hạnh im lặng. Một lúc sau cô hỏi, anh có thấy khó chịu không? Không. Nhưng em thì có. Minh quay lại. Em khó chịu chuyện gì? Trước đây chú ấy là em trai anh. Thì bây giờ vẫn là em trai anh. Nhưng giờ lại là sếp của anh. Minh ngồi xuống. Hạnh. Ừ. Anh không còn nghĩ như trước nữa. Trước đây anh luôn muốn chứng minh mình là anh cả. Minh cười buồn. Sau tai nạn, anh mới thấy mình chẳng là gì nếu không có gia đình. Hạnh cúi đầu. Em hiểu. Quân không lấy chuyện cũ ra để làm khó anh. Em biết. Vậy thì đừng nghĩ nữa. Hạnh không nói. Nhưng trong lòng cô vẫn còn một chút tự ái. Cô sợ người khác nhìn thấy chồng mình làm việc cho em trai. Cô sợ người ta nói. Ngày trước chị dâu tranh tiền với em chồng, cuối cùng lại phải nhờ chính người em ấy. Nhưng lần này, Hạnh không nói ra. Cô đã bắt đầu biết giữ những suy nghĩ ấy lại. Ngày đầu tiên Minh đến công ty của Quân, anh mặc chiếc áo sơ mi cũ, chân vẫn hơi tập tễnh. Một số người nhận ra anh, có người từng làm cùng Minh nhiều năm trước. Họ ngạc nhiên. Anh Minh. Ừ. Anh về làm lại à? Ừ. Nghe nói anh bị tai nạn. Qua rồi. Một người hỏi. Bây giờ anh làm ở bộ phận nào? Minh nhìn về phía văn phòng Quân. Giám sát. Người kia ngạc nhiên. Vậy là làm cho anh Quân? Minh cười. Ừ. Người kia không nói gì thêm. Nhưng Minh không còn cảm thấy xấu hổ. Anh bước vào phòng làm việc. Quân đứng lên. Anh ngồi đi. Ừ. Có gì không quen cứ nói với em. Được. Hai anh em bắt đầu làm việc, không có chuyện ưu ái. Quân giao việc như với những nhân viên khác. Minh cũng không muốn được ưu tiên. Có lần anh làm sai một báo cáo. Quân gọi anh vào. Anh xem lại phần này. Minh cầm giấy. Anh sai à? Ừ. Để anh sửa. Không sao. Quân nói rất bình thường. Không hề có thái độ của một người đang ban ơn. Minh nhìn em trai. Trong lòng anh nhẹ đi rất nhiều. 3 tháng sau, sức khỏe của Minh tiến triển rõ rệt. Anh đi lại tốt hơn. Công việc cũng ổn định. Hạnh vẫn đi làm. Thu nhập của hai vợ chồng bắt đầu tăng lên. Cuộc sống dần trở lại bình thường. Một tối cuối tuần, Quân đưa vợ con đến nhà bà Lan. Hạnh cũng đưa con đến. Bữa cơm hôm ấy đông đủ. Bà Lan vui đến mức cứ gắp thức ăn cho từng người. Ăn đi các con. Quân cười. Mẹ đừng gấp nữa, con ăn không hết. Ăn được bao nhiêu thì ăn. Đứa cháu nhỏ chạy quanh bàn. Minh ngồi nhìn mọi người. Anh chợt nhận ra, đã rất lâu rồi gia đình anh mới có một bữa cơm bình yên như vậy. Hạnh cũng cười. Cô không còn né tránh Quân, thậm chí còn chủ động gắp thức ăn cho Mai. Em ăn món này đi. Mai hơi bất ngờ. Dạ em cảm ơn chị. Hạnh cười. Không có gì. Bà Lan nhìn hai cô con dâu, rồi lặng lẽ quay mặt đi lau khóe mắt. Sau bữa cơm, Hạnh ở lại rửa bát. Mai bước vào phủ. Hai người đứng cạnh nhau một lúc lâu không nói. Cuối cùng,
Hạnh lên tiếng. Mai. Dạ. Chuyện trước đây. Mai. Im lặng. Hạnh lau chiếc đĩa trong tay. Chị xin lỗi. Mai nhìn cô. Chuyện gì ạ? Chuyện tiền. Chị biết mình đã nói những lời không nên nói. Mai không biết phải trả lời thế nào. Hạnh tiếp tục. Ngày đó chị cứ nghĩ ai cũng muốn lấy phần của gia đình chị. Cô cười buồn. Sau này mới thấy người khiến gia đình mất nhiều nhất lại là chính chị. Mai khẽ lắc đầu. Chuyện qua rồi chị. Hai người nhìn nhau, không ai nói thêm. Nhưng khoảng cách giữa họ đã ngắn lại. Đêm ấy, trên đường về, Minh hỏi. Hôm nay em nói chuyện với Mai à? Em nói gì? Xin lỗi. Minh im lặng vài giây, rồi anh nói. Cảm ơn em. Hạnh nhìn ra cửa sổ. Đừng cảm ơn. Vì sao? Em xin lỗi không phải để anh cảm ơn. Minh cười. Một lúc sau, Hạnh nói. Minh này. Nếu ngày đó em không giữ 250 triệu. Minh không đáp. Nếu em cho Quân vay. Cô dừng lại. Có lẽ mọi chuyện đã khác. Minh nhìn vợ. Không ai biết được. Nhưng em biết. Biết gì? Hạnh nhìn xuống đôi bàn tay mình. Có những thứ mất đi rồi mới hiểu nó đáng giá hơn tiền. Minh không nói. Anh đưa tay nắm lấy tay vợ. Hai người cứ thế đi trong im lặng. Những tháng sau đó, công việc của Quân ngày càng phát triển. Anh bắt đầu nhận những hợp đồng lớn. Công ty có thêm nhân viên. Minh trở thành người phụ trách một bộ phận. Hạnh cũng được thăng lên vị trí quản lý cửa hàng nơi cô làm. Cuộc sống của họ không giàu có, nhưng ổn định. Một buổi tối, bà Lan gọi cả hai gia đình về nhà. Bà đặt lên bàn một tập giấy. Các con. Minh nhìn mẹ. Có chuyện gì vậy mẹ? Bà Lan nói. Mẹ muốn sang tên mảnh đất còn lại. Quân ngẩng lên. Mẹ định làm gì? Mẹ giữ lại một phần nhỏ để dưỡng già. Phần còn lại chia cho hai anh em. Hạnh nhìn bà. Lần này cô không nói gì. Bà Lan lấy hai tập giấy ra. Nhưng mẹ có một điều kiện. Quân hỏi. Điều kiện gì ạ? Bà Lan nhìn hai con. Sau này dù có chuyện gì xảy ra, hai anh em cũng không được vì tiền mà cắt đứt với nhau. Minh gật đầu. Con đồng ý. Quân cũng gật. Con cũng vậy. Bà Lan nhìn sang Hạnh. Còn con? Hạnh im lặng vài giây. Rồi cô nhẹ nhàng đáp. Con đồng ý. Bà Lan mỉm cười. Trước khi về, Hạnh quay lại nhìn căn nhà lần cuối. Cô nhớ đến ngày mình từng tranh từng đồng. Nhớ đến những lời mình từng nói. Nhớ đến người em chồng mà mình từng xem như người ngoài. Nhớ đến 600 triệu. Nhớ đến chiếc két sắt. Và nhớ cả ngày Quân đứng ngoài phòng cấp cứu, nói một câu mà cô sẽ không bao giờ quên. Anh ấy là anh trai con. Cứu anh ấy trước đã. Tiền bạc tính sau. Hạnh không biết liệu mình có thể bù đắp hết những tổn thương đã gây ra hay không. Có lẽ không. Nhưng cô biết từ nay, mình sẽ không để tiền bạc quyết định cách mình đối xử với người thân nữa. Còn bà Lan, cuối cùng cũng có thể ngồi giữa hai người con. Căn nhà vẫn cũ, mảnh đất vẫn còn đó. Nhưng điều quan trọng nhất đã không nằm trong giấy tờ. Nó nằm ở những người cuối cùng vẫn chọn quay về bên nhau. Và có lẽ đó mới là điều khiến căn nhà ấy trở thành một mái nhà. Cuối cùng, thứ họ giữ được không chỉ là mảnh đất, mà là một gia đình đã từng đứng bên bờ tan vỡ, nhưng vẫn kịp quay về bên nhau. Có lẽ trong cuộc sống, chúng ta đôi khi quá bận tâm xem ai được nhiều hơn, ai thiệt hơn, ai phải nhường ai một bước, để rồi đến một lúc ngoảnh lại mới nhận ra tiền mất có thể kiếm lại, nhà mất có thể xây lại. Nhưng những năm tháng đã bỏ lỡ bên người thân thì không cách nào lấy lại được. Và có lẽ điều đáng suy ngẫm nhất trong câu chuyện này không phải là 600 triệu đồng, mà là câu hỏi: nếu một ngày phải lựa chọn giữa tiền bạc và người thân, bạn sẽ giữ lại điều gì? Nếu câu chuyện hôm nay khiến bạn có một chút xúc động, hãy để lại một lời chia sẻ bên dưới. Và nếu bạn yêu thích những câu chuyện gia đình đời thường, nhiều cảm xúc và những điều khiến chúng ta phải suy ngẫm, đừng quên đăng ký kênh Góc của Út, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo. Cảm ơn bạn đã ở lại đến những phút cuối cùng. Góc của Út.
kể những câu chuyện, để chúng ta đôi khi nhìn lại chính những người bên cạnh mình. Hẹn gặp lại bạn trong câu chuyện tiếp theo.